Sau cuộc gặp với Tổng thống Zelensky, Tổng thống Donald Trump kêu gọi hai bên dừng lại ở đường chiến tuyến, trở về nhà và ngừng tàn sát. Tôi đã gặp Tổng thống Zelensky hôm nay, như các bạn đã biết. Và theo tôi, đó là một cuộc gặp rất tốt, rất thân mật. Họ nên chấm dứt chiến tranh ngay lập tức. Hãy ngừng lại ở đường chiến tuyến, ở bất cứ vị trí nào hiện tại. Nếu không, mọi thứ sẽ trở nên quá phức tạp và sẽ không bao giờ có cách nào giải quyết được. Hãy dừng lại tại chiến tuyến để cả hai bên trở về nhà, về với gia đình, chấm dứt tàn sát và mọi chuyện kết thúc ở đó. Dừng lại ngay bây giờ tại chiến tuyến. Tôi đã nói điều đó với Tổng thống Zelensky. Tôi cũng đã nói điều đó với Tổng thống Putin. Cảm ơn mọi người rất nhiều.